các thành ngữ tiếng Anh chất lừ. Tập 7. His eyes are bigger than his belly. No bụng đói con mắt. It's the first step that counts. Vạn sự khởi đầu nan. When the cat is away, the mice will play. Vắng chủ nhà, gà mọc đuôi tôm. Who drinks will drink again. Trứng nào tật nấy. To carry coals to Newcastle. Chở củi về rừng. A good turn deserves another. Ở hiền gặp lành. Haste makes waste. Dục tốc bất đạt. Where there's smoke, there's fire. Không có lửa, làm sao có khói? We reap what we sow. Gieo gió, ắt gặp bão. Let bygones be bygones. Cái gì đã qua rồi thì hãy cho qua nhé.